Ok, thì chụp chân thẳng lưng thẳng, hai tay lên thì nó hít thì vào, thò ra, hai tay xuống, đầu chóp chân cô lên. Thì hai tay lên thì nó hít thì vào, slowly thò ra, hai tay xuống, mầm lên, chụp chân, mùi chân xuống, mầm lên cao. Thì mầm xuống, hai tay lên thì nó hít thì vào, thò ra, cúi xuống, đầu chóp chân, mùi chân lên, lift your toe up, chân thẳng. Một lần nữa, nào hít thì vào, hai tay lên, thò ra, hai tay xuống, mầm lên, slowly từ chân thẳng, mùi chân xuống, drop your toe. Mầm xuống, hai tay lên thì nó hít thì vào, thò ra, cúi xuống cổ, slowly từ chân thẳng. Lần cuối nhé, last one nào hít thì vào, thò ra, hai tay xuống, từ mầm lên, chân thẳng, dù đây slowly từ cô lên. Một, hai, mầm cao lên. Ba, bốn, năm, sáu, mầm xuống, hai tay lên, từ nào hít, thò ra, đầu xuống, đầu chóp chân, hít, thò bên thẳng, từ chụp chân. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu, đầu lên, hai tay lên, nó hít, thò ra, sang trái, hai tay cấp sáu, đầu xuống, sang trái, twist left side, drop your both palm. One, two, three, four, five, six. Nó hít, tay vào, thò ra, đổi bên, slowly từ bên phải, twist right side, go lên. One, two, three, four, five, six. Đầu lên, hai tay lên. Then nó hít tay vào, hai tay sang ngắn, chân lên, slowly từ cô lên chiều đấy. One, two, chân thẳng. Three, four, five, six. Hai tay nắm chân, hai tay cấp tới, đầu chóp chân, chân thẳng, lưng thẳng. Slowly từ cô lên, cấp tay. One, two, three, cố lên, four, five, six, thò chân xuống, nằm xuống, thả lưng, relax, chân thẳng, lật chân lật. Ok, từ hai tay sang ngắn, slowly, chân thẳng, lưng thẳng, chân phải lên cao, hai tay lên đầu lên chỉ, từ nào hít tay vào, đầu lên cổ, tay thẳng, thò ra, từ xuống. Nào hít tay vào, lên, cổ lên, đầu lên, thò ra, từ xuống. Một lần nữa, nào hít tay vào, lên, chân phải lên, đầu lên, thò ra, từ xuống. Nào hít tay vào, chân trái, thò ra, từ xuống. Lần cuối last, và nào hít tay vào, chiều đấy, tay thẳng chân thẳng, đầu lên, hop bụng. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu, thò ra, từ xuống. Đôi chân, thì nó hít tay vào, lên, slowly, chân trái lên, đầu lên. One, two, three, four, five, six, thò ra, từ xuống. Ok, từ chụp chân chân thẳng lưng thẳng, slowly từ hai tay sang ngắn, chân phải cặp, ôm gối. Để nó hít tay vào, đầu lên, đầu chóp chân. Thò ra, đầu xuống, chân phải thẳng. Đôi chân, để nó hít tay vào, lên. Thò ra, từ xuống. Nào hít tay vào, lên, chân phải cặp.
thò ra từ từ xuống. Nào hít thì wow lên chân trái, thò ra xuống. Lần cuối last và nào hít thì wow chân phải chủ đất. 1, 2, 3, 4, 5, 6, thò ra xuống. Đôi chân thì nó hít thì wow chân trái cấp, ôm gối đầu lên chiều đây hop bằng 1, 2, 3, 4, 5, 6, thò cho xuống từ từ lật chân, shake your leg. Ok, từ từ hai tay sang ngang chân phải lên, cố lên từ từ tiếp, chân phải thẳng 90 độ. Slowly từ từ, đầu lên tay trái nằm bàn chân, nên bên phải, slowly từ từ, đầu lên, look at your right side, lift your head, thò ra từ từ xuống, slowly từ từ, chân trái lên, nào hít từ wow, tay phải nằm bàn chân, đầu lên, nên bên trái. thò ra từ từ xuống, slowly từ từ cổ. Nào hít từ wow lên, thò ra xuống. Nào hít từ wow lên, cố lên đầu lên, lift your head, thò ra từ từ xuống. Lần cuối nữa last one. Nào hít từ wow đầu lên chỉ slowly từ từ, nên bên phải. 1, look at your right side. 2, 3, 4, 5, 6, thò ra xuống. Đôi chân slowly từ từ, chân trái lên, thì nào hít từ wow, tay phải nằm bàn chân, nên bên trái. Look at your left side. 1, 2, 3, 4, 5, 6, thò ra xuống, lật chân. Ok, lần cuối hai chân cấp, hai tay sang ngang, mầm lên chỉ, từ nào hít từ wow lên, hai chân cấp, mầm lên cổ, lift your hip up, thò ra từ từ xuống. Nào hít từ wow lên, mầm lên, cổ lên, thò ra từ từ xuống. Nào hít từ wow lên, mầm lên, thò ra từ từ xuống. Một lần nữa, nào hít từ wow lên, mầm lên, thò ra từ từ xuống. Lần cuối nữa last one. Nào hít từ wow mầm lên từ từ có bèn xe. If you can do wheel pose, cố lên chị, cố lên cô. 1, cố lên try. 2, cặp chân mầm lên mà. 3, 4, 5, 6, thò ra từ từ xuống. Ôm gối, ôm chân. Nào hít từ wow đầu lên, đầu chấp chân. Sit bằng hop bằng. 1, lift your head up. 2, 3, 4, 5, 6, thò ra đầu xuống, hai tay sang ngang, chân sang phải, nên bên trái, hít thò bên thong. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then now hít từ wow, thò ra đôi bên. Change your side. Look at your opposite side. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. Then now hít thò chân xuống, chân thẳng, lật chân lật trái, relax thả lỏng. Từ từ nhắm mắt lại, relax.